Tiếp tục cập nhật về cuộc xung đột ở Đông Âu, Tổng thống Volodymyr Zelensky mới đây khi đón các lãnh đạo EU đã khẳng định, bất chấp khó khăn, Ukraine sẽ không đầu hàng tại Bakhmut. Trong khi đó, NATO hối thúc Nga tuân thủ hiệp định hạt nhân cuối cùng với Mỹ. Trên chiến trường, cựu Phó Thủ tướng Nga cho biết họ đã đưa khắc tinh của xe tăng phương Tây ra mặt trận. Có ý kiến khác lại cho rằng phương Tây ồ ạt đổ vũ khí hiện đại và tầm xa tới Ukraine đang khiến Nga phải tính toán lại chiến lược. Tại châu Á, Indonesia nói các cường quốc không nên thao túng ASEAN. Những thông tin đáng chú ý khác trên toàn cầu. Tổng thống Hàn Quốc đang thảo luận về chuyến thăm Mỹ. Triều Tiên thông qua luật bảo vệ bí mật nhà nước. Cựu Bộ trưởng Quốc phòng Nhật từ chức nghị sĩ vì lý do sức khỏe. Hơn 90% người Nhật không có thiện cảm với nước Nga. Trung Quốc mời Ngoại trưởng Nhật tới thăm. Chủ tịch Trung Quốc kêu gọi một mô hình phát triển mới. Trung Quốc tiếp tục dẫn đầu về phát triển năng lượng sạch. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Tổng thống Volodymyr Zelensky vừa cho biết Ukraine sẽ không treo cờ trắng ở Bakhmut. Ông nói trong cuộc họp báo chung với lãnh đạo EU, chúng tôi sẽ chiến đấu lâu nhất có thể. Theo ông Zelensky, Nga sẽ sớm phát động một cuộc tấn công lớn ở phía đông và đông bắc, nhắm vào các thành phố như Bakhmut và Liman. Tình báo Ukraine vào ngày 2 tháng 2 đưa ra dự đoán Nga đang triển khai lại các nhóm tấn công và thiết bị quân sự bổ sung để chiếm Donbass vào tháng 3 tới. Ông Zelensky nói tiếp, Nga muốn trả thù ở nơi họ thực sự cần. Nhiệm vụ của chúng tôi là không cho họ cơ hội này. Cho đến khi quân đội của chúng tôi được tăng cường vũ khí thích hợp, tôi nghĩ Ukraine có cơ hội phản công. Các lực lượng Nga dường như đang tiến lên ở phần phía bắc của tỉnh Donetsk sau khi chiếm được thị trấn khai thác muối Solida, cách Bakhmut khoảng 15 km về phía đông bắc. Moscow tuyên bố đang tiến gần hơn đến việc bao vây Bakhmut, một thành phố bị phá hủy nặng nề bởi giao tranh suốt từ mùa hè. Ông Zelensky nói tiếp, nếu có vũ khí tầm xa, loại vũ khí tầm xa nhất, chúng tôi sẽ không rời Bakhmut mà sẽ bắt đầu giải phóng Donbass. Đứng cạnh ông Zelensky trong cung điện Mariinsky lịch sử của Ukraine, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen và Chủ tịch Hội đồng Charles Michel bày tỏ sự ủng hộ đối với việc cung cấp thêm vũ khí và biến chiến thắng của Ukraine trên chiến trường thành hiện thực. Ông Michel nói, chúng tôi không bị đe dọa và sẽ không bị Điện Kremlin làm cho chia tách bởi vì Ukraine và EU là một gia đình. Số phận của bạn là số phận của chúng tôi. Không thể có một châu Âu an toàn và độc lập nếu không có một Ukraine an toàn và độc lập. Chúng tôi quyết tâm giúp các bạn giành chiến thắng trên chiến trường. NATO hôm thứ Sáu ngày 3 tháng 2 bày tỏ lo ngại Nga có thể đã không tuân thủ hiệp ước kiểm soát vũ khí hạt nhân cuối cùng còn lại với Hoa Kỳ. Khi căng thẳng gia tăng về cuộc chiến ở Ukraine, cường quốc hàng đầu trong NATO là Mỹ đã cáo buộc Moscow không tuân thủ các cam kết của mình theo hiệp ước New START kéo dài hàng thập kỷ. Mới đây, Washington đã chỉ trích Nga vì đình chỉ các cuộc thanh tra theo hiệp ước và hủy bỏ các cuộc đàm phán, nhưng không cáo buộc đối thủ chiến tranh lạnh mở rộng kho đầu đạn hạt nhân vượt qua giới hạn đã thỏa thuận. Trong một tuyên bố của NATO có đoạn, các đồng minh của khối đồng ý rằng hiệp ước New START góp phần ổn định chính trị quốc tế bằng cách kiềm chế các lực lượng hạt nhân chiến lược của Nga và Mỹ. Do đó, chúng tôi lưu ý với sự lo ngại rằng Nga đã không tuân thủ nghĩa vụ ràng buộc về mặt pháp lý theo hiệp ước New START. Các quốc gia thành viên NATO nói thêm, họ kêu gọi Nga thực hiện nghĩa vụ của mình bằng cách cho phép thanh tra và quay lại đàm phán. Nga đã đáp trả Washington bằng cách cáo buộc nước này phá hủy thỏa thuận kiểm soát vũ khí giữa hai nước. Trao đổi ngoại giao giữa hai cường quốc đạt mức tối thiểu trong năm qua khi Mỹ dẫn đầu nỗ lực trừng phạt Nga và trang bị vũ khí trị giá hàng tỷ đô la cho Ukraine. Tổng thống Vladimir Putin đã đưa ra lời đe dọa sử dụng vũ khí hạt nhân làm sống lại nỗi sợ hãi thời chiến tranh lạnh. Vào đầu tháng 8, Moscow thông báo họ đang đình chỉ các cuộc thanh tra của Hoa Kỳ với địa điểm quân sự theo chương trình New START. Họ đáp trả việc Mỹ cản trở các cuộc thanh tra của Nga, một cáo buộc bị Washington bác bỏ. Điện Kremlin sau đó hoãn vô thời hạn các cuộc đàm phán theo chương trình New START, dự kiến bắt đầu vào ngày 29 tháng 11 năm 2022 tại Cairo.
New START được ký bởi Tổng thống khi đó là Barack Obama vào năm 2010 khi quan hệ hai nước ấm áp hơn, đã hạn chế Nga và Mỹ ở mức tối đa 1.550 đầu đạn hạt nhân chiến lược được triển khai ở mỗi bên, giảm gần 30% so với giới hạn trước đó được đặt ra vào năm 2002. Hiệp ước cũng giới hạn số lượng bệ phóng và máy bay ném bom hạng nặng ở mức 800, vẫn đủ dễ dàng để hủy diệt sự sống của con người trên trái đất. Thưa quý vị, một cựu phó thủ tướng Nga mới đây cho biết các robot sát thủ đã được đưa lên xe tải, chuyển tới lực lượng của Moscow chiến đấu ở Ukraine. Phía Nga tin rằng những robot này chính là sát thủ gây khiếp đảm cho xe tăng phương Tây. Viết trên Telegram hôm 2 tháng 2, ông Dmitry Rogozin, cựu phó thủ tướng, cựu giám đốc cơ quan hàng không vũ trụ Nga và hiện là lãnh đạo một nhóm cố vấn quân sự cho Moscow ở miền đông Ukraine cho biết 4 robot Maker đầu tiên đã lên đường tới chiến địa theo đúng lịch trình. Chúng tôi bắt đầu cập nhật hình ảnh mục tiêu, đưa ra các thuật toán chiến đấu để chuẩn bị cho robot tiêu diệt các xe tăng. Theo Newsweek, ông Rogozin thông báo như trên trong bối cảnh Ukraine gần đây đã được các nước phương Tây như Mỹ, Anh, Đức cam kết viện trợ xe tăng chủ lực. Phía Washington dự kiến gửi 31 xe tăng Abrams M1 trong vài tháng nữa, loại khí tài mà Tổng thống Mỹ Joe Biden mô tả là xe tăng có năng lực mạnh nhất thế giới. Vào tháng trước, khi trả lời hãng tin nhà nước Nga RIA Novosti, cựu phó thủ tướng Rogozin cho rằng robot tấn công Marker hoàn toàn có khả năng phát hiện và phá hủy xe tăng Abrams của Mỹ hay xe tăng Leopard 2 của Đức trên chiến trường Ukraine. Ông Rogozin nói, robot chiến đấu Marker có thể hoạt động độc lập, xác định được mục tiêu tấn công từ khoảng cách 15 km. Chúng đã được thử nghiệm tại sân bay vũ trụ Vostochny của Nga trước khi được đưa tới miền đông Ukraine. Ông cũng nói, Nga sẽ triển khai robot sát thủ tới Ukraine sớm hơn sự xuất hiện của xe tăng chủ lực phương Tây và sẽ chào đón các khí tài của NATO một cách ấn tượng nhất. Bên cạnh đó, trong một bài phỏng vấn với Newsweek, đại sứ Nga tại Mỹ, ông Anatoly Antonov nhấn mạnh, xe tăng Mỹ sẽ bị phá hủy, không nghi ngờ gì chuyện đó. Chúng sẽ cháy rụi như mọi thiết bị quân sự khác mà NATO gửi tới Ukraine. Reuters trích lời một số chuyên gia phương Tây cho rằng quân đội Nga sẽ cần tìm ra cách thích nghi với một diễn biến mới trong chiến đấu nếu muốn tránh khỏi số phận nghiệt ngã. Đó là do Mỹ sắp cung cấp rocket tầm xa cho Ukraine. Mỹ đã đáp trả lại lời khẩn cầu của Tổng thống Zelensky về việc viện trợ rocket tầm xa có thể oanh kích sâu bên trong các phòng tuyến của Nga khi cuộc xung đột sắp bước qua năm thứ hai. Hãng tin Reuters nhận xét, các đơn vị Nga sẽ phải thích ứng với hoàn cảnh mới để tránh tổn thất. Vũ khí mới mà Ukraine sắp có được từ Mỹ chính là bom đường kính nhỏ phóng từ mặt đất GLSDB. Nó cho phép Ukraine có thể tấn công quân đội Nga với phạm vi gấp đôi so với các rocket phóng từ pháo HIMARS mà Mỹ đã cung cấp trước đó. Cụ thể, GLSDB có tầm bắn 151 km, khiến toàn bộ tuyến hậu cần của Nga ở miền đông Ukraine lọt vào tầm ngắm. Ngay cả bán đảo Crimea, về lý thuyết cũng đang đối diện với nguy cơ bị nhắm mục tiêu. Điều đó khiến Nga phải di dời nguồn cung cấp hậu cần cách xa tiền phương hơn nữa. Nhưng như vậy, binh sĩ Nga cũng dễ xảy ra tình trạng thiếu hụt, việc lên kế hoạch tiến công càng trở nên phức tạp hơn. Những yếu tố này có thể làm chậm đáng kể nỗ lực tiến công của Nga. Trích lời của ông Andriy Zagornik, cựu Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine. Chuyên gia này nói tiếp, cũng giống như HIMARS đã tác động to lớn đến cục diện chiến đấu, các loại rocket tầm xa mới còn có sức mạnh ảnh hưởng lớn hơn nữa. GLSDB là bom lướt có GPS dẫn đường, có thể di chuyển linh hoạt để tấn công vào những mục tiêu khó vây tới, chẳng hạn như các trung tâm chỉ huy, được sản xuất bởi công ty SAAB và đối tác Boeing. Vũ khí này bao gồm động cơ rocket M26 và bom đường kính nhỏ GBU-39. Tất cả đều có số lượng dồi dào trong kho dự trữ của Mỹ. Loại bom nói trên không tương thích với HIMARS, nhưng một nguồn tin nói với Reuters rằng Mỹ sẽ cung cấp cho Ukraine bệ phóng mới. GLSDB có thể được bàn giao sớm nhất vào mùa xuân năm 2023. Theo Reuters, bên cạnh tác động đến năng lực hậu cần của Nga, việc Ukraine được bổ sung vũ khí tầm xa còn làm suy giảm sự tự tin của binh sĩ Nga. Ông Tom Karako, chuyên gia an ninh và vũ khí tại Trung tâm Chiến lược và Nghiên cứu Quốc tế cho rằng rocket tầm xa thực sự là một yếu tố rất quan trọng để Ukraine tấn công hiệu quả hơn và khiến Nga phải suy nghĩ nhiều hơn. Indonesia mới đây yêu cầu các cường quốc không sử dụng Đông Nam Á như một công cụ để chống lại đối thủ của nhau khi bắt đầu cuộc họp kéo dài 2 ngày giữa các ngoại trưởng trong khối, đồng thời kêu gọi đoàn kết và đạt được tiến bộ trong cuộc khủng hoảng Myanmar. Nền kinh tế lớn nhất Đông Nam Á hiện là Chủ tịch ASEAN gồm 10 thành viên. Cuối năm nay sẽ tổ chức các cuộc họp thường niên của lãnh đạo khối, thường có sự tham gia của Trung Quốc và Hoa Kỳ. Các tranh chấp trên Biển Đông
đã khiến một số thành viên ASEAN có quan điểm cứng rắn với Trung Quốc và tăng cường sự gần gũi với Hoa Kỳ, nhưng những quốc gia khác đã thể hiện cách tiếp cận hài hòa với các siêu cường. Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã nói với các bộ trưởng ngoại giao ASEAN trước cuộc họp hôm 3 tháng 2 rằng ASEAN không nên là ủy nhiệm cho bất kỳ bên nào, lặp lại lời kêu gọi mà ông đã đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh các lãnh đạo ASEAN ở Campuchia năm ngoái. Một vấn đề khác chi phối cuộc họp là cuộc khủng hoảng ở Myanmar vốn rơi vào tình trạng hỗn loạn kể từ khi quân đội lên nắm quyền vào năm 2021. Chính quyền quân sự Myanmar vẫn là một thành viên của ASEAN, nhưng đã bị cấm tham dự các hội nghị thượng đỉnh do thiếu tiến triển trong kế hoạch của khối nhằm đạt được hòa bình giữa quân đội và phong trào ủng hộ dân chủ. Bộ trưởng Ngoại giao Myanmar Than Swe được bổ nhiệm trong tuần này đã không có mặt tại cuộc đàm phán của ASEAN hôm 3 tháng 2, khi ASEAN yêu cầu một đại diện phi chính trị, lời đề nghị bị chính quyền quân sự từ chối. Có rất ít tiến triển về sự đồng thuận 5 điểm đã được thống nhất giữa ASEAN và chính quyền quân sự Myanmar vào tháng 4 năm 2021, kêu gọi chấm dứt ngay lập tức bạo lực và khởi động đối thoại giữa quân đội và phe nổi dậy. Tuy nhiên, ông Widodo nhấn mạnh rằng sự đồng thuận 5 điểm của các lãnh đạo ASEAN nên là thỏa thuận chính để hỗ trợ giải quyết vấn đề ở Myanmar. Hàn Quốc và Mỹ đang đàm phán về khả năng Tổng thống Yoon Suk-yeol có chuyến thăm cấp nhà nước tới Washington trong nửa đầu năm nay. Một nguồn tin ngoại giao cho báo chí cho biết như vậy vào hôm 3 tháng 2. Nếu thành hiện thực, đây sẽ là chuyến thăm cấp nhà nước đầu tiên tới Hoa Kỳ của một Tổng thống Hàn Quốc sau 12 năm. Tổng thống Lee Myung-bak là người cuối cùng có chuyến thăm như vậy tới Washington vào năm 2011. Nguồn tin cho biết thêm, Hàn Quốc để ngỏ các lựa chọn khác, chẳng hạn như một chuyến thăm chính thức hoặc một chuyến thăm để làm việc. Tháng 4 được coi là thời điểm thích hợp nhất cho chuyến đi. Chuyến thăm cấp nhà nước là hình thức cao nhất khi một nguyên thủ tới một quốc gia khác và thường đi kèm với lễ đón chính thức, duyệt binh danh dự, quốc yến và đọc diễn văn trước Quốc hội. Chuyến thăm của ông Yoon nếu diễn ra sẽ trùng với lễ kỷ niệm 70 năm Liên minh hai nước được thành lập vào năm 1953, vào thời điểm chính quyền của ông Yoon đang muốn liên kết chặt chẽ hơn với Washington về các vấn đề an ninh và kinh tế. Văn phòng Tổng thống Yoon cho biết họ không có thông tin chi tiết nào để tiết lộ vào thời điểm này, vì theo thông lệ, hai nước sẽ đồng thời thông báo về chuyến thăm cấp nhà nước nếu chuẩn bị xong. Triều Tiên vừa thông qua luật mới nhằm bảo vệ bí mật quốc gia tại một cuộc họp Quốc hội. Truyền thông nhà nước Triều Tiên cho biết như vậy vào hôm 3 tháng 2, trong bối cảnh có những nỗ lực rõ ràng của Bình Nhưỡng nhằm thắt chặt kỷ luật nội bộ. Phiên họp toàn thể của Ủy ban Thường vụ Hội đồng Nhân dân tối cao hay Quốc hội Triều Tiên được tổ chức tại Bình Nhưỡng vào ngày trước đó cũng đã thông qua các luật khác về quản lý đường sắt và giáo dục nhân tài. Theo KCNA, mục tiêu của luật bảo vệ bí mật nhà nước là góp phần đảm bảo an toàn quốc gia và sự phát triển của công cuộc xây dựng xã hội chủ nghĩa bằng cách thiết lập các hệ thống và trật tự. Bản tin không cung cấp chi tiết về bí mật nhà nước nào được đề cập. Theo giới quan sát, luật này xuất hiện nhằm thắt chặt kiểm soát và kỷ luật nhà nước trong bối cảnh những khó khăn về kinh tế của Triều Tiên vẫn kéo dài. Trong cuộc họp, Triều Tiên cũng thông qua luật cho vay và luật biểu tượng quốc gia, đồng thời xem xét việc thực hiện luật cải thiện điều kiện sống cho sĩ quan đã xuất ngũ. Cuộc họp nhấn mạnh sự cần thiết của các ủy ban hướng dẫn tuân thủ luật pháp ở tất cả các cấp để tiến hành giáo dục hiệu quả việc tuân thủ pháp luật của người dân. Quốc hội là cơ quan quyền lực cao nhất theo hiến pháp Triều Tiên, là tiếng nói của đại diện cho người dân. Tuy nhiên, thực tế chỉ là tượng trưng. Quốc hội chỉ thông qua các quyết định đã được Đảng Lao động Triều Tiên và Chủ tịch Kim Jong-un đồng ý trước đó. Ông Chung Rin-hee, Chủ tịch Quốc hội đã chủ trì các cuộc họp vừa qua. Cựu Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi hôm 3 tháng 2 đã đệ đơn từ chức hạ nghị sĩ vì các vấn đề sức khỏe, đồng thời từ chức cố vấn đặc biệt của Thủ tướng Fumio Kishida. Ông Kishi, 63 tuổi, em trai của cựu Thủ tướng Shinzo Abe, trước đây phải đối mặt với những lo ngại về sức khỏe khi nắm chức Bộ trưởng Quốc phòng từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 8 năm 2022. Ông Kishi nói với báo chí, đồng thời bày tỏ sự tiếc nuối phải rời chức vụ giữa nhiệm kỳ. Tình trạng sức khỏe của tôi đã nhanh chóng xấu đi, khiến tôi khó có thể hoàn thành nhiệm vụ. Đơn từ chức của ông với tư cách là một nhà lập pháp đại diện tỉnh Yamaguchi dự kiến sẽ được chấp nhận tại phiên họp toàn thể của Hạ viện vào thứ Ba tới, tạo ra một cuộc bầu cử phụ tìm người thay thế vào tháng 4. Tổng cộng có 4 cuộc bầu cử bổ sung hiện diện dự kiến sẽ được tổ chức vào ngày 23 tháng 4, bao gồm một cuộc bầu cử cho chiếc ghế trước đó ông Shinzo Abe nắm giữ. Ông Abe là thủ tướng tại vị lâu nhất của Nhật Bản, người đã bị ám sát khi có một bài phát biểu vận động tranh cử vào năm ngoái. Quyết định không tái tranh cử của ông Kishi đã được chuyển đến những người ủng hộ ông ở tỉnh Yamaguchi vào tháng 12 năm 2022. Lần đầu tiên được bầu vào Quốc hội năm 2004,
Hiện ông Kishi đang phục vụ nhiệm kỳ thứ tư. Công chúng thấy ông sử dụng một cây gậy và một chiếc xe lăn tự động khi còn là Bộ trưởng Quốc phòng. Sau sự từ chức của ông Kishi, Phó Chánh Văn phòng Nội các Seiji Kihara sẽ đảm nhận vai trò cố vấn đặc biệt cho Thủ tướng với các vấn đề an ninh quốc gia, bên cạnh trách nhiệm hiện tại. Tỷ lệ người Nhật không cảm thấy thân thiện với nước Nga đạt mức kỷ lục 94,7%, theo một cuộc khảo sát của chính phủ Nhật công bố hôm thứ Sáu ngày 3 tháng 2, khi quan hệ Tokyo-Moscow bị đóng băng bởi cuộc chiến ở Ukraine. Con số này tăng từ 86,4% trong cuộc khảo sát một năm trước đó và là mức cao nhất kể từ khi bắt đầu khảo sát vào năm 1978. Cuộc khảo sát được thực hiện bởi Văn phòng Nội các từ ngày 6 tháng 10 đến ngày 13 tháng 11 năm 2022. Sau cuộc tấn công vào Ukraine ngày 24 tháng 2, chính phủ của Thủ tướng Fumio Kishida đã áp đặt các biện pháp trừng phạt kinh tế nghiêm ngặt với Nga cùng với các quốc gia công nghiệp phát triển khác trong nhóm G7. Điện Kremlin đã phản ứng bằng cách đình chỉ các cuộc đàm phán với Nhật về một hiệp ước hòa bình sau Thế chiến thứ hai, về tình trạng của 4 hòn đảo tranh chấp ngoài khơi Hokkaido, nơi Liên Xô chiếm giữ trong giai đoạn cuối của cuộc chiến. Các phương tiện truyền thông Nhật Bản đã đưa tin rộng rãi về cuộc chiến ở Ukraine, đặc biệt là trong giai đoạn đầu với những cảnh tàn phá bởi tên lửa Nga. Cuộc khảo sát cũng cho thấy mức thấp kỷ lục 3,1% coi quan hệ Nhật-Nga hiện tại là tốt, giảm mạnh so với 20,6% của một năm trước đó. Những người coi mối quan hệ hiện tại là không tốt đã tăng lên 92,3%. Một quan chức chính phủ nói với các phóng viên, kết quả này phản ánh sự công nhận của mọi người rằng mối quan hệ giữa Nhật Bản và Nga đang ở trong tình trạng xấu đi nghiêm trọng sau khi hành động của Nga đối với Ukraine và tác động của cuộc chiến đối với Nhật. Tuy nhiên, 57,7% vẫn cho biết quan hệ Nga-Nhật là quan trọng. Tỷ lệ này đã giảm từ 73,1% trong cuộc khảo sát trước đó. Cuộc khảo sát cũng cho thấy 81,8% người Nhật không cảm thấy thân thiện với Trung Quốc, thấp hơn so với tỷ lệ 79% trong một năm trước đó. Quan chức này nói thêm, nhiều vấn đề đáng quan tâm giữa Tokyo và Bắc Kinh góp phần vào nhận thức tiêu cực này, trong đó có những nỗ lực đơn phương của Trung Quốc nhằm thay đổi hiện trạng bằng vũ lực ở biển Hoa Đông và Biển Đông, bao gồm cả tình hình quần đảo Senkaku. Trung Quốc đã tuyên bố chủ quyền đối với các hòn đảo nhỏ không có người ở do Nhật Bản quản lý ở biển Hoa Đông, gọi chúng là điếu ngư. Các tàu bảo vệ bờ biển của Trung Quốc đã nhiều lần đi vào vùng lãnh hải xung quanh đó, dẫn đến đối đầu với tàu tuần tra của Nhật Bản. Quan chức này cũng chỉ ra một loạt hoạt động quân sự của Trung Quốc gần Đài Loan, với tên lửa đạn đạo của Trung Quốc rơi vào vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản trong cuộc tập trận vào tháng 8 năm ngoái. Về Hàn Quốc, 45,9% người Nhật cảm thấy thân thiện với nước láng giềng, tăng từ 37% trong cuộc khảo sát một năm trước đó. Quan hệ giữa Tokyo và Seoul có dấu hiệu cải thiện sau khi Tổng thống Yoon suk yeol nhậm chức vào tháng 5 năm 2022, với cam kết thực hiện cách tiếp cận hướng tới tương lai, gác lại quá khứ với Nhật. Hàn Quốc, dưới thời chính phủ tiền nhiệm Moon Jae-in, quan hệ song phương với Nhật đã xuống mức thấp nhất trong nhiều năm vì vấn đề lao động thời chiến và các vấn đề khác bắt nguồn từ việc Nhật Bản thực dân hóa bán đảo Triều Tiên trong giai đoạn 1910 đến năm 1945. Cuộc khảo sát được thực hiện với 3.000 công dân Nhật từ 18 tuổi trở lên. Chính phủ Nhật bắt đầu tiến hành các cuộc thăm dò như vậy từ năm 1975 để giúp xây dựng chính sách đối ngoại. Rất nhiều chính sách khác, chính phủ cũng dựa trên sự thăm dò ý kiến của người dân. Ngoại trưởng Nhật Bản Yoshimashi Hayashi hôm thứ Sáu ngày 3 tháng 2 cho biết, ông đã nhận được lời mời từ người đồng cấp Trung Quốc Tần Cương để thực hiện một chuyến thăm chính thức khi hai nước muốn tiến tới ổn định quan hệ. Ông Hayashi nói trong một cuộc họp báo rằng Tokyo sẽ tiếp tục phối hợp với Bắc Kinh với thời điểm diễn ra chuyến thăm đầu tiên tới Trung Quốc của một ngoại trưởng Nhật Bản kể từ tháng 12 năm 2019. Lời mời được thực hiện khi ông Hayashi và Tần Cương, người trở thành Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc vào cuối tháng 12 năm 2022, có cuộc điện đàm kéo dài 50 phút vào tối thứ Năm ngày 2 tháng 2. Chuyến đi của ông Hayashi đã được Thủ tướng Fumio Kishida và Chủ tịch Tập Cận Bình đồng ý khi họ gặp nhau ở Bangkok vào tháng 11 năm 2022, như một phần trong nỗ lực cải thiện quan hệ song phương thường căng thẳng giữa hai nước về các vấn đề như tranh chấp quần đảo Senkaku. Trong cuộc hội đàm hôm thứ Năm, hai ngoại trưởng cũng cam kết hợp tác để hiện thực hóa mối quan hệ mang tính xây dựng và ổn định. Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Hirokazu Matsuno phát biểu trong một cuộc họp báo vào thứ Sáu rằng hai ngoại trưởng đã có một khởi đầu tốt, tạo điều kiện duy trì liên lạc chặt chẽ ở mọi cấp độ. Ông Tần Cương, cựu đại sứ tại Hoa Kỳ, kế nhiệm ông Vương Nghị, cựu đại sứ Trung Quốc tại Nhật, người được thăng chức vào Bộ Chính trị tại Đại hội 20.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình mới đây đã nhấn mạnh về sự cần thiết phải đẩy nhanh việc thiết lập mô hình phát triển mới với các bước mạnh mẽ hơn, thúc đẩy nhu cầu trong nước, nâng cao tính tự chủ về khoa học công nghệ và mở cửa rộng hơn nữa. Ông đưa ra phát biểu trên khi chủ trì một phiên họp của Bộ Chính trị vào đầu tuần này, nói rằng đây là cách duy nhất để Trung Quốc củng cố nền tảng phát triển kinh tế, tăng cường an ninh và ổn định. Theo ông, xây dựng mô hình phát triển mới là tất yếu nếu dân tộc muốn tăng cường sức mạnh để tồn tại, cạnh tranh và phát triển trước giông tố bão đáp. Ông khẳng định Trung Quốc sẽ không bị trì hoãn hay gián đoạn và mục tiêu xây dựng Trung Quốc trở thành một nước xã hội chủ nghĩa hiện đại sẽ được thực hiện. Các nhà phân tích cho rằng nhận xét của ông Tập được đưa ra 3 tháng sau khi kết thúc Đại hội 20 và 1 tháng trước kỳ họp thường niên của Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc, tức Quốc hội Trung Quốc, đã vạch ra lộ trình phục hồi tăng trưởng của quốc gia sau đại dịch Covid-19 cho những năm tới. Trong số các quan chức cấp cao phát biểu tại phiên họp có ông Doãn Lực, Trần Cát Ninh và Hoàng Khôn Minh, lần lượt là Bí thư Thành ủy Bắc Kinh, Thượng Hải và tỉnh Quảng Đông, cũng như ông Hà Lập Phong, người đứng đầu Ủy ban Cải cách và Phát triển Quốc gia. Ông Tập kêu gọi các bước thiết lập và tinh chỉnh cơ chế để mở rộng chi tiêu của người dân, sao cho nó diễn ra trong môi trường và người dân có thu nhập ổn định. Họ có thể chi tiêu mà không phải lo lắng, và họ sẵn sàng chi tiêu nếu cảm thấy phù hợp với lợi ích. Quốc gia cũng phải tăng quy mô đầu tư vào các lĩnh vực công nghệ cao và các ngành công nghiệp mới, đồng thời tiếp tục khuyến khích đầu tư tư nhân. Ông nói, quốc gia phải xây dựng sức mạnh chiến lược về khoa học và công nghệ, tối ưu hóa việc phân bổ và các nguồn nhân lực liên quan đổi mới và trở thành người dẫn đầu toàn cầu trong các lĩnh vực then chốt. Ông cam kết sẽ tiếp tục thực hiện các bước cải cách sâu rộng và mở cửa nhiều hơn, bao gồm phát triển một thị trường thống nhất trên toàn quốc. Ông Zhu Jingtong, Phó Giám đốc nghiên cứu của Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc cho biết, việc thúc đẩy thêm tăng trưởng của thị trường nội địa trở nên cấp bách hơn với Trung Quốc trong năm nay khi nền kinh tế toàn cầu đối mặt với nguy cơ suy thoái. Ông Cao Minh, nhà phân tích kinh tế vĩ mô tại China Galaxy Security cho biết, nhận xét mới nhất của ông Tập cho thấy tầm quan trọng của việc thúc đẩy nhu cầu nội địa trong nỗ lực nhằm thúc đẩy mô hình phát triển mới. Theo một báo cáo mới đây của Bloomberg, Trung Quốc dẫn đầu thế giới về đầu tư chuyển đổi năng lượng sạch năm 2022 với tổng số vốn là 546 tỷ đô la Mỹ, chiếm gần một nửa tổng đầu tư toàn cầu. Hoa Kỳ đứng ở vị trí thứ hai với 141 tỷ đô la Mỹ. Liên minh châu Âu sẽ đứng thứ hai với 180 tỷ đô la Mỹ nếu được coi là một quốc gia. Theo báo cáo, đầu tư toàn cầu vào chuyển đổi năng lượng sạch đạt tổng cộng 1,1 nghìn tỷ đô la Mỹ vào năm ngoái, một kỷ lục rất lớn so với năm 2021, khi cuộc khủng hoảng năng lượng thúc đẩy triển khai nhanh hơn các công nghệ năng lượng xanh. Báo cáo cho biết đây là lần đầu tiên đầu tư toàn cầu vào quá trình chuyển đổi năng lượng ngang với đầu tư vào nhiên liệu hóa thạch, bất chấp sự tăng trưởng đầu tư vào nhiên liệu hóa thạch do cuộc khủng hoảng xăng dầu toàn cầu gây ra. Tuy nhiên, báo cáo cũng đề cập Trung Quốc vẫn là nước xả thải khí carbon nhiều nhất thế giới. Đây là nguyên nhân quan trọng nhất khiến trái đất nóng lên và đẩy nhanh quá trình biến đổi khí hậu. Trong năm 2022, song song với đầu tư năng lượng sạch, Trung Quốc cũng quay lại dùng điện than một cách mạnh mẽ, đi ngược các tuyên bố về bảo vệ môi trường được đưa ra tại hội nghị COP26 ở Glasgow năm 2021. Chương trình thời sự quốc tế hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.